Té hơn một chút được không? Hay là thế là Người nước Hàn Quốc. Hàn Korean. Quốc. Korean. Body 6 múi thì em sẽ chọn bên nào? Em nghĩ là em sẽ sinh mấy bé. 맥스 몇 명이 맥스? Công việc hiện tại của em là gì? Công việc hiện tại của em là PC mẫu ảnh. Em hiện tại là có người yêu chưa hay là độc thân? Em chưa, em vẫn đang độc thân. Trước đây từng có chưa? Trước đấy em cũng chưa. Cũng chưa có luôn. Thế có ý định là sau này là có muốn kết hôn với người nước ngoài không? Nếu mà có duyên. Em cũng có. Về về người Hàn Quốc thì sao? Về Về với người Hàn thì em thấy đặc điểm nổi bật của họ là mắt một mí, rất là dễ thương, dễ gần, vui vẻ, cười rất là tươi. Rồi, tại vì ở Bắc Ninh thì một tháng thì lương trung bình của em thì tầm bao nhiêu? Trung bình của em rơi vào 15 triệu. Và sinh hoạt phí tại Bắc Ninh thì tầm bao nhiêu? Sinh hoạt phí của em hơi cao thì rơi đâu đó vào tầm 8 triệu. Nếu mà lấy chồng Việt Nam nhé, em mong muốn mức lương của người chồng bao nhiêu? Em thấy nó sẽ dao động tầm từ 200 triệu đổ lên thì là hợp lý. 200 triệu. Nếu mà lấy chồng Hàn Quốc thì sao? Thì cũng tầm đó. Thực tế hơn được không? Nhiều quá. Tế hơn một chút được không? Hay là thế là Thực quan tế điểm? hơn một chút là điều đấy. Điều à? Giữa một anh đẹp trai 6 múi rồi một anh là giàu có xe mệt thì em nghĩ là em chọn anh nào? Dạ, anh giàu có. Giàu có à? Mình có anh Hàn đi qua này. Chào bạn, mình là Trần Thị Thúy, mình sinh năm 1997, năm nay mình 28 tuổi. Vâng. Thì hiện tại chị đang làm một công việc gì? Hiện tại thì mình đang làm kế toán viên cho một công ty Hàn Quốc. Chị thấy là người Hàn Quốc như thế nào? Ngay từ năm 2015 khi mà mình thi đại học ấy, thì mình đã được Samsung Electronics của Bắc Ninh ấy, tài trợ thưởng cho mình nhân cái dịp mà mình thi đỗ đại học một chiếc điện thoại Samsung để mình dùng trong thời sinh viên ấy. Thì thực sự là mình rất ngưỡng mộ với kỳ tích sông Hàn qua những trang sách mà mình đã được học ở trong giảng đường đại học. Mình cũng rất là ngưỡng mộ ông lớn Samsung. Đứng đầu là chủ tịch Lee Kun Hee, và mình học được rất nhiều từ văn hóa Hàn Quốc cũng như kỷ luật của người Hàn Quốc. Văn hóa kỷ luật rồi họ đấy là điểm cộng. Còn có điểm cộng gì nữa không hả chị? Hơn nữa thì mình rất là quan tâm, là một người rất quan tâm đến sức khỏe. Thực sự là mình rất là thích cái ẩm thực Hàn Quốc, đặc biệt là cái món kim chi. Cái món ăn mà hầu như tuần nào mình cũng phải ăn, tại vì là cái công dụng của nó rất là tốt. Trong đấy phải kể đến như là nó có chức năng là ngăn ngừa được những cái tế bào ung thư phát triển. Rồi. Thế người Hàn có điểm trừ gì trong mắt chị không? Người Hàn thì cái điểm trừ trong mắt mình có lẽ là theo cái quan điểm của mình thì người Hàn hơi khắt khe một chút, là mình cần phải nâng cao luôn cho bản thân mình cái tính kỷ luật thôi. Thế chị có quen người bạn trai Hàn Quốc nào chưa? Mình chưa. Chưa ạ? Rồi. Đúng không? Thế một tháng chi phí sinh hoạt của chị tầm bao nhiêu? Một tháng chi phí sinh hoạt của mình hết tầm 10 triệu. Mức lương thì chắc phải gấp 3 nhỉ? Đúng rồi, 30 triệu. Chị mà lấy chồng chẳng hạn thì mức lương mong muốn của chị với người anh ý là bao nhiêu? Chắc là tầm 100 triệu. 100 triệu? Ôi ôi. 100 triệu Việt Nam đồng ấy. 100 triệu Việt Nam đồng. Lấy chồng Việt Nam. Người trong Hàn cũng thế. Nhiều thế. Về công việc tình yêu, về có lo lắm không? Mình cũng lo. Giữa một anh đẹp trai này, 6 múi, giữa một anh giàu có thì chị nghĩ chị chọn ai? Mình sẽ chọn giàu có. Nếu mà chị kết hôn nước ngoài ấy, thì chị muốn là kết hôn với người nước nào? Người nước Hàn Quốc. Korean. Korean. Nếu mà kết hôn mà chênh lệch độ tuổi đến khoảng 20 tuổi thì theo chị thì sẽ như thế nào? Mình thấy nó cũng bình thường trong cái thời đại bây giờ. Chị biết tiếng Hàn không? 안녕하세요. Khi mà tốt nghiệp ấy thì em nghĩ là mức lương của mình, em mong muốn mức lương của mình là bao nhiêu sau khi tốt nghiệp? Mong muốn sẽ khoảng tầm 12 triệu. Tại vì em thấy nó là mức chung chung ấy. Và hiện nay thì em có cái gọi là lo lắng gì về sống ở Bắc Ninh ấy? Nếu mà sống ở đây thì sinh hoạt phí thì em ở với bố mẹ, nên là ăn uống thì sẽ bố mẹ lo. Còn nếu mà để mua sắm cá nhân thì chắc tầm 5 triệu tháng. Bây giờ hai bạn còn quen nhau không? Không ạ, bây giờ em thì đang độc thân. Em có từng suy nghĩ là kết hôn với cả người nước ngoài không? Em thì chưa nghĩ đến, nhưng mà nếu mà có duyên thì cũng có thể. Chồng Hàn Quốc thì em nghĩ là mức lương của người chồng sẽ tầm khoảng bao nhiêu? Em nghĩ là người Hàn Quốc sống ở đây chắc mức lương của họ cao hơn, 30-40 triệu. Đặc điểm của người Hàn so với người Việt Nam là gì? Em thấy họ kiểu cao hơn, đẹp trai. Giàu có này, một anh đẹp trai với cả body 6 múi thì em sẽ chọn bên nào? Em thực tế là em sẽ chọn giàu có. Thì em định nếu mà có lấy chồng thì sẽ sinh mấy bé? Chồng mình thích hai thì hai, còn thích một thì sẽ một. Thế trong môi trường làm việc của em thì em có tiếp xúc với cả người Hàn hay không? Dạ không ạ. Thì cái cảm nhận đầu tiên của em nếu mà gặp người Hàn Quốc thì sẽ như thế nào về ngoại hình này? Em cảm thấy người Hàn
có thiện cảm ạ. Ngoại hình sẽ là đặc điểm nổi bật nhất sẽ là trắng và rất là cao. Nếu mà kết hôn thì em nghĩ là chồng của em sẽ nằm trong độ tuổi nào? Độ tuổi phù hợp là từ 30 đến 35. Nếu mà anh ấy hơn em tầm độ khoảng 20 tuổi. Nếu như bọn em có duyên, đủ duyên đến với nhau, đi đến hôn nhân thì cái này thì em cũng có thể cân nhắc. Em nghĩ là em sẽ sinh mấy bé? Em sẽ chiều theo chồng em. Chiều chồng luôn à? Chiều chồng luôn. Mức lương thu nhập hiện tại của em thì rơi vào khoảng bao nhiêu? Hiện tại là thu nhập của em là khoảng 9 triệu. Sinh hoạt phí ở Bắc Ninh thì một tháng tầm bao nhiêu? Về cái mức chi phí sinh hoạt cá nhân của em thì là nó sẽ rơi vào khoảng 2 đến 3 triệu. Đang có bạn trai không? Em không ạ. Không có à? Ở đây thì em nghĩ nếu mà lấy chồng Việt Nam chẳng hạn thì em muốn mức lương tầm bao nhiêu? Nếu lấy chồng Việt. Em rơi tầm khoảng 30 triệu. Vâng. Còn nếu mà là chồng Hàn Quốc thì nó sẽ gấp đôi ạ. Gấp đôi à? Vâng ạ. Hiện nay thì em ra trường đi làm rồi thì cái nỗi lo nhất của em là gì? Dạ không ạ. Nhà cửa cũng không Dạ lo. không ạ. Trong môi trường làm việc của em thì em có gặp người Hàn chưa? Dạ vâng, em cũng được tiếp xúc với làm việc với nhiều người Hàn. Thì em thấy là ngoại hình của họ như thế nào? Thì cũng vào mỗi người khác nhau. Thì nhưng mà đa phần thì họ đều biết chăm sóc bản thân. Rồi, đấy là về thế còn tính cách thì sao? Tính cách thì nếu mà về ưu điểm thì em thấy là họ khi mà làm việc thì họ rất là chăm chỉ, một khi mà đã làm thì rất là tập trung ạ. Họ cũng có cái tính cách người ta ở Hàn gọi là tính cách pali. Đúng rồi ạ. Rồi, hơi nhanh so với Và người Việt. hơi nhanh quá, so với đúng người không? Việt. Thế em đã từng hẹn hò với người Hàn Quốc chưa? Em chưa ạ. Nếu mà chênh lệch 20 tuổi, nếu lấy chồng chênh lệch 20 tuổi thì em nghĩ điều đấy có ổn không? Dạ không ạ. Mức lương mong muốn của người chồng trong tương lai của em là bao nhiêu? Cũng tùy vào sinh hoạt phí, nhưng mà nếu mà ở quê thì chỉ khoảng tầm 15 đến 20 triệu, thành phố thì khoảng 20 đến 30 triệu. Rồi, nếu mà lấy chồng nước ngoài thì mức lương mong muốn tầm bao nhiêu? Cũng sẽ khoảng cao hơn. Em nghĩ em có thể sống chung với bố mẹ chồng, chăm lo rồi là phụng dưỡng bố mẹ chồng. Em nghĩ sao về việc quan hệ trước hôn nhân? Bây giờ là thế kỷ 21 rồi thì em thấy cái việc đấy là điều bình thường. Nếu bạn trai hoặc là chồng của em mà ngoại tình thì em nghĩ là em sẽ làm gì? Em sẽ ly hôn. Đương nhiên, đấy là điều đương nhiên rồi. Và sẽ dành con cái về phía mình ạ. Kết hôn xong có quốc tịch rồi sau đấy là ly hôn. Em thấy phụ nữ như vậy là có xấu không? Dạ thì đương nhiên là xấu rồi anh ạ. Nhưng mà ở đâu cũng có người này người kia ấy. Thì em thấy cũng có rất nhiều gia đình hạnh phúc. Đấy là báo chí họ nói rất nhiều rồi. Thì cũng những cái trường hợp đấy thì là tấm gương xấu ấy. 국제 결혼을 한다면 어느 나라 사람과 하고 싶어요? 저는 당연히 한국 사람과 같이 결혼하고 싶어요. 이유가 뭐예요? 한국 영화를 많이 봤기 때문에 한국 사람 그냥 멋지게 보이고 있어요. 솔직히 말하면은 지금까지 베트남 사람보다 한국 사람 월급이 좀 많이 받고 있잖아요. 지금 한 달에 얼마 벌어요? 수입이 얼마예요? 저는 2천만 원 벌 수 있는 것 같아요. 한 달에 필요한 생활비가 얼마예요? 집값까지 포함하면 1천만 원 정도 쓰고 있는 것 같아요. 월세가 얼마예요? 월세는 500만 원. 나머지 500만 돈 생활비? 맞아요. 그럼 나머지 그럼 1,000만 돈 저금하는 거야? 아니 500만 원 적금하고 나머지는 어느 정도 같은 거. 한국 남자 사귀어본 적 있어요? 사귄 적이 있어요. 몇 번 사귀어봤어요? 2번 사귄 적이 두 있었어요. 번. 헤어진 이유가 뭐예요? 한 명은 바람은 피우고 남은 한 명은 안 좋아하는 거 아니라 미래 없는 사람이라 생각했어요. 본인이 생각한 한국 남자 장단점이 뭐예요? 진짜 친절해요. 착하고 진짜 베트남 사람보다 더 착한 것 같다고 생각해요. 돈도 더 많이 벌고 있어요. 근데 단점 처음에 만날 때 그냥 멋있는 행동은 많이 보여줄 수 있는데 시간이 같이 지내면서 좀 약간 거부정적이고 인색한 편인 것 같아요. 대부분 한국 남자들이 다 똑같아요. 처음에 사귀고 나서 남자가 이제 잠자리를 원한다. 그러면 언제부터 가능해요? 바로 좋아하면은 괜찮은 사람을 만날 수 있으면은 그냥 서로 동명을 하고 싶은지 그대로 하면 돼요. 동의하면 그 후에는 하면 돈 많은 남자, 잘생긴 남자, 몸 좋은 남자
그 중에 한 명 고른다면 누구 고르고 싶어요? 한 명 고르면은 저 당연히 돈 많은 버는 남자가 만나고 싶어요. 이유가 뭐예요? 당연히 돈 많이 버는 사람들이 거의 다 똑똑해요. 똑똑한 사람과 결혼할 수 있으면은 앞으로 우리 애들이 낳을 때도 그 유전도 받. 하지만 잘생긴 남자는 집에 가서 그냥 얼굴만 보면은 살 수 있어요. 돈 많고 엄청 잘생겼는데 키가 엄청 본인보다 작아. 작아도 돼요. 키는 170이라서 괜찮아요. 150 상관없어요. 상관없어? 돈 많고 잘생기면 맞죠? 괜찮아요. 엄청 뚱뚱해. 엄청 뚱뚱한 다이어트 하면 되죠. 베트남 남자랑 비교해서 본인이 생각하는 한국 남자 최소한의 월급은 얼마예요? 저는 앞으로 7천만 원 버는 사람과 같이 결혼하고 싶어요. 한국 남자랑 결혼하면 시창금이 필요하다고 생각해요? 그거는 좀 필요하다고 생각해요. 이유가? 그거는 그냥 베트남 문화라서 그거 원래 줄어요. 그럼 금액은 보통 대학교 다니던 사람과 결혼하면은 4천만 원, 5천만 원 그 정도. 하지만 대학교 안 다니는 사람과 결혼하면은 2천만 원, 3천만 원 그 정도 중요당이라고 생각해요. 한국 남자랑 결혼한다면 나이 차이가 몇 살까지 가능해요? 나이가 중요하지 않아요. 그냥 잘 맞는 사람을 만날 수 있으면 결혼해도 돼요. 20살 이상 차이가 나도 상관없어요? 20살은 그때 phải 다시 생각. 20살 차이는 돈 진짜 많고 진짜 친절하고 진짜 착하고 진짜 괜찮은 사람이면은 괜찮아요. 결혼할 수 있어요. 아이는 몇 명이나 낳고 싶어요? 분명 낳고 싶어요. 남자가 3명 원한다. 상관없어요? 저는 괜찮아요. 4명도 상관없어요? 4명 괜찮아요. 돈 많이 벌면은 괜찮아요. 돈만 많으면 10명도 상관없다? 10명 안 되지. 그 10명 안 되고 정도는 맥스 몇 명이에요 맥스? 자, 사귀는데 적어도 필요한 시간은 얼마라고 생각해요? 결혼까지. 필요한 기간은 보통 1년 정도 되는 것 같다고 생각해요. 결혼하려면 최소 1년 정도 사귀어야 된다. 맞아요. 2년 정도는 우리 성격, 직장 아니면 재산도 같은 거 잘 알 수 있어서 결혼까지 되는 것 같다고 생각해요. 그 남자가 얼마큼 가졌는지 정확하게 알아야 되니까. 맞아요. 한국 남편 부모랑 같이 살기를 원한다면 괜찮아요? 베트남 문화는 그런 거예요. 결혼하고 나서 부모님 같이 원래 살아요. 근데 한국은 그런 거는 좀 예민한 것 같아요. 결혼해서 살아야 되는데 시골로 가야 된다. 그 남자 괜찮으면 돈 잘 벌면은 괜찮아요. 남자가 돈을 잘 버는데 직업이 농부인데 나도 가서 일을 도와야 돼. 그런 사람 당연히 결혼 안 하죠. 베트남 여자의 장점은 뭐라고 생각해요? 주부 잘해. 집안에 일을 잘하고 착해. 다른 사람 비교하는 것 거의 안 해요. 결혼하고 나서는 가정만 집중해요. 단점은 거의 없어요. 단점은 거의 없다. 없는 걸로. 본인이 생각하는 바람의 기준이 뭐예요? 키스가 한다거나 아니면 그 여자랑 잤다거나 문자만 왔다거나. 저는 문자 왔는 건 저는 괜찮아요. 그 여자한테 오빠 사랑해 뭐 이런 거 왔다. 그럼 어떻게 해? 헤어져. 바로 헤어져요. 그냥 술집에 갔는데 전화번호 알려줬는데 문자가 온 거다. 적당한 이유를 설명해주면 용서해줄 수 있는 것 같아요. 지금 한국 남자가 베트남 여자랑 만나고 있는 것 같다. 그 장소를 안다. 그러면 어떻게 해? 그게 찾아갈 생각 있어? 와, 당연히 저도 자차 가서 따라가요. 따라가서 어떻게 할 거야? 좀 급해서 저는 당연히 때려요. 베트남은 진짜는 인정할 수 없어요. 진짜 그런 사람 있으면 바로 헤어지고 때려줄 수 있고 그 남자는 때려야지. 때리고 바로 헤어지고. 배승이 여자를 때린다? 네. 상황에 따라 틀리지만 걸리면 알겠습니다.